ngoài Trường Sơn muôn mình quanh ven bờ biển xanh, tiếng sóng ngoài khơi dồn xa xa những thuyền xuôi dòng, nghe từng vạt lúa đùa trong nắng phất phơ nhẹ sông, kia lấp lánh than trên tầng dưới trời trong. Hồng Hà Cửu Long nước hòa chung vào biển Đông, tiếng hát mẹ ru hời êm êm những chiều thôn làng, kia từng nhà máy đỏ tươi ngói khắp tổ quốc ơi, ấm hòa về khắp sự dài lâu, non sông nhiều dấu có những người dân cần lao yêu thương, đã bao máu xương đổ xuống quê hương cho đồng lúa tôm, từ một mùa thu năm xưa đứng lên vươn cao cờ bay, sông nghèo tăm tối đây trong đêm trăng, lũy tre vắng sâu vòng tiếng hai ca như mùa xuân đêm, kia nhà sàn tranh vênh trên núi cao ánh sáng điện soi, sơn nghèo tăm tối nay đổi mới, tiếng cười giòn giã bước chân thoát về chờ xa Cửu Long nước hòa chung vào biển Đông, ánh sáng mùa thu còn sáng chiếu khắp non sông, ta mang bầu bao nóng tay ta xây cuộc sống, cảm ơn nghệ sĩ ưu tú Đăng Dương hợp xướng nhà hát Đài Tiếng nói Việt Nam, Vũ đoàn Lavender cùng các em thiếu nhi. Kính thưa quý vị, chương trình giao lưu nghệ thuật Dưới lá cờ Đảng nhân kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam đến đây xin được khép lại.
Thay mặt cho ban tổ chức chương trình, xin được trân trọng cảm ơn tỉnh ủy tỉnh Quảng Ninh và trân trọng cảm ơn Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã đồng hành cùng chương trình hôm nay. Chúng tôi cũng xin phép được trân trọng cảm ơn toàn thể quý vị đã dành thời gian để theo dõi chương trình Dưới lá cờ Đảng ngày hôm nay. Xin chúc quý vị một mùa xuân mới thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Còn bây giờ, xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại!